Tuần Cựu Nhật khấn Đức Mẹ ngày thứ hai, Đức Mẹ là Mẹ Giáo Hội. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Thánh Thần. Thiêng liêng sáng láng vô cùng, chúng con xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con, là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốt lửa kinh mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sửa lại mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con cầu cùng Đức Chúa Trời xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống soi lòng dạy dỗ các thánh tông đồ, thì rầy chúng con cũng xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần lại xuống an ủi dạy dỗ chúng con làm những việc lành, vì công nghiệp vô cùng Đức Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Tin mừng Đức Giêsu Kitô theo Thánh Matthew. Khi các nhà chiêm tinh đã ra về, thì sứ thần Chúa hiện ra báo mộng cho ông Giuse rằng: Này ông, dậy đem hài nhi và mẹ người trốn sang Ai Cập, vì cứ ở đó cho đến khi tôi báo lại, vì vua Herodê sắp tìm giết hài nhi đấy. Ông ở đó cho đến khi vua Herodê băng hà, để ứng nghiệm lời Chúa phán xưa qua miệng ngôn sứ: Ta đã gọi con ta ra khỏi Ai Cập. Lời cầu. Đấng cứu độ chúng ta đã chẳng nề sinh làm con đức trinh nữ Maria, ta hãy chúc tụng và tha thiết nguyện cầu. Lạy Chúa, xin nhận lời Đức Mẹ chuyên cầu cho chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa là mặt trời soi đường công chính, đã muốn cho Đức Mẹ xuất hiện tựa hừng đông. Xin cho chúng con biến theo người mà bước đi trong ánh sáng của ngày cứu độ. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa là ngôi lời hằng hữu, Thánh Mẫu Chúa đã chọn phần tuyệt hảo là lắng nghe và tuân giữ lời Chúa. Xin cho chúng con hằng noi gương Thánh Mẫu mà gắn bó cùng Chúa trọn đời. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa là đấng cứu chuộc chúng con, Chúa đã muốn cho Đức Mẹ đứng kề bên Thánh Giá. Xin nhận lời người chuyên cầu mà cho chúng con hướng nhờ ơn cứu độ. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa là con đức trinh nữ và là anh của chúng con. Xưa trên thánh giá, Chúa đã xin Đức Mẹ làm mẹ Thánh Gioan. Xin cho chúng con cũng nhận biết người là mẹ và trọn niềm hiếu thảo với người. Xin Chúa nhận lời chúng con. Kinh ngợi khen Magnificat.
Linh hồn tôi ngợi khen Đức Chúa, thần trí tôi hơn ngờ vui mừng, vì Thiên Chúa đấng cứu độ tôi. Phận nữ tỳ hèn mọn, người đoái thương nhìn tôi, từ nay hết mọi đời sẽ khen tôi diêm phúc. Đấng toàn năng đã làm cho tôi biết bao điều cao cả, danh người thần chi thanh chi tôn. Đời nọ tới đời kia, Chúa hằng thương xót những ai kinh sợ người. Chúa giơ tay biểu dương sức mạnh, rèm tan phường lòng chi kiêu căng. Chúa hạ bệ những ai quyền thế, người nâng cao mọi kẻ khiêm nhường. Kẻ đói nghèo Chúa ban của đầy dư, người giàu có lại đuổi về tay trắng. Chúa đổ chỉ in ra em tôi tớ của người, như đã hứa cùng cha ông chúng ta. Vì người nhớ lại lòng thương xót dành cho tổ phụ Abraham và cho con cháu đến muôn đời. Kinh cầu Đức Bà. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Kitô nghe cho chúng con. Chúa Kitô nhận lời chúng con. Đức Chúa Cha ngự trên trời là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa con chuộng tội cứu thế là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa Thánh Thần là Đức Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đức Chúa Trời. Thương xót chúng con. Lân Thánh Đức Bà Maria. Cầu cho chúng con. Lân Thánh Đức Mẹ Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Lân Thánh Nữ Đồng Trinh trên hết các kẻ đồng trinh. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Chúa Kitô. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ là Mẹ Giáo Hội. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Thông Ơn Thiên Chúa. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Thanh Cường Tình. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Trinh Cường Sành. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Tuyền Vẹn Mọi Đàng. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Chẳng Vương Bờn Nhơ. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Rân Đang Yêu Mến. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Màu Cường Nhiệm. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Chỉ Bảo Đang Lành. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Sinh Chúa Tạo Thiên Lập Địa. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Sinh Chúa Cứu Thế. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Cường Khôn Cường Ngoan. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Rân Đang Kinh Chuộng. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Rân Đang Ngợi Khen. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Có Tài Có Phép. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Có Lòng Khoan Nhân. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Trung Tín Thần Thà. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Gương Nhân Đương. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Tòa Đứng Khôn Ngoan. Cầu cho chúng con. Đức Bà Làm Cho Chúng Con Vui Mừng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Trọng Thiêng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Đang Tôn Trọng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Xôn Mến La Lùng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Hoa Hương Màu Nhiệm Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Lầu Đài Đa Vin Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Tham Ngà Báu Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Đền Vàng Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Hòm Bia Thiên Chúa Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Cửa Thiên Đàng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Sao Mai Sáng Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Cứu Kẻ Liền Kẻ Khôn. Cầu cho chúng con. Đức Bà Bầu Chữa Kẻ Có Tội. Cầu cho chúng con. Đức Bà Yên Ủi
kẻ âu lo. Cầu cho chúng con đừng bà phù hộ càng giao hữu. Cầu cho chúng con nữ vương càng thanh thiên thần. Cầu cho chúng con nữ vương càng thanh tổ tông. Cầu cho chúng con nữ vương càng thanh tiên tri. Cầu cho chúng con nữ vương càng thanh tông đồ. Cầu cho chúng con nữ vương càng thanh tử vị đạo. Cầu cho chúng con nữ vương càng thanh hiển tu. Cầu cho chúng con nữ vương càng thanh đồng trinh. Cầu cho chúng con nữ vương càng thanh nam cùng càng thanh nữ. Cầu cho chúng con nữ vương chẳng hề mắng tội tổ tông. Cầu cho chúng con nữ vương linh hồn và sáng lên trời. Cầu cho chúng con nữ vương truyền phép lân thanh mân côi. Cầu cho chúng con nữ vương ban sự bằng yên. Cầu cho chúng con Chúa Giêsu chuộng tội cứu thế. Chúa tha tội chúng con. Chúa Giêsu chuộng tội cứu thế. Chúa nhậm lời chúng con. Chúa Giêsu chuộng tội cứu thế. Chúa thương xót chúng con. Chúng con lạy ơn thân thánh Đức Mẹ Chúa Trời. Chúng con trông cậy Đức Bà là Chúa bầu chúng con. Xin cho chúng con biết lòng Đức Mẹ yêu dấu con mọn này. Con ở dưới thế cánh xa mặt Mẹ. Đức Chúa Giêsu xưa xuống thế gian chẳng bỏ loài kẻ có tội. Lại liều mình chịu nạn chịu chết vì hết cả loài người ta. Đức Mẹ cũng một lòng theo con như vậy. Mẹ ôi khoan thay, nhân thay, chớ trở mặt đi mà chẳng nhìn chúng con. Xin Đức Mẹ thương xem dạy dỗ yên ủi chúng con. Con cậy Mẹ có phép tăng nhiều trên hết thiên thần cùng trên hết các thánh. Chúng con còn ở dưới thế này như kẻ đi biển cả vậy. Đức Mẹ là như ngôi sao chính ngự ở trời bên băng vậy. Xin Đức Mẹ dẫn đàng cho chúng con đường theo, kẻo phải siêu chìm xa hỏa ngục vô cùng. Chúng con trông cậy Đức Mẹ cho chúng con ngày sau đường vào cửa thiên đàng. Xem thấy mặt Đức Chúa Giêsu cùng mặt Đức Mẹ, được hưởng muôn muôn sự phúc. Gồm hết mọi sự tốt lành chẳng hay hết chẳng hay cùng Amen. Mẹ ơi, trước nhan mẹ con dâng về mẹ một tràng hoa đơn côi và ngàn lời ca chan chứa tình yêu. Cùng Chúa cho chúng con alleluia. Lạy Đức Nữ Đồng Trinh Maria, hãy hỷ hoan khoái lạc alleluia. Vì Chúa đã sống lại thần alleluia. Lạy Chúa là Đấng đã làm cho thiên hạ được vui mừng quá bội. Bởi Đức
Giêsu Kitô là con Chúa, cùng là Chúa chúng con đã sống lại. Xin vì Đức Nữ Đồng Trinh Maria là Thánh Mẫu người, nguyện cầu cho chúng con đường hướng phúc vui vẻ hằng sống đời đời. Vì công nghiệp Chúa Kitô là Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.